Xin chào tất cả các bạn, buổi chiều hôm nay thì mình nhận rửa một em xe tải ở chợ Tết xăng dầu nha anh em. Xe này đến từ hãng xe Hyundai, dòng HD, công suất cho ra là 320 HP nha anh em. Em xe này đến với tiệm mình với cái tình trạng như các bạn đang xem ở trên video. Tùy theo các cái tình trạng dơ bẩn như thế nào thì mình sẽ áp dụng dung dịch cho nó phù hợp nha anh em. Xe này đến với tiệm mình sử dụng gói dịch vụ tẩy rửa ngoại thất và vì thế thì mình sẽ áp dụng các loại dung dịch như sau. Dung dịch đầu tiên thì sẽ là dung dịch tẩy lốp nha anh em. Dung dịch này sẽ sử dụng cho lốp xe, các cái chắn bùn bằng cao su và các điểm mà nó bị dính dầu nhớt nha anh em. Dung dịch tiếp theo tiệm mình sử dụng sẽ là dung dịch không chạm hề tẩy. Dung dịch này sử dụng cho dàn saxi của xe, tét dầu và các cái chi tiết bằng kim loại nha anh em. Dung dịch này thì nó sẽ pha một chút của kiềm và một chút của axit thì nó sẽ đạt hiệu quả cao hơn dành cho các cái chi tiết trên. Phần cabin xe thì mình sẽ sử dụng dung dịch tẩy lốp dạng kiềm để đạt được hiệu quả cao nhất nha anh em.